Chào mừng tất cả quý vị, hôm nay Bi vừa về một cặp loa mini dòng cao cấp đến từ châu Âu và thương hiệu cực kỳ nổi tiếng trên toàn thế giới, đó là thương hiệu Tannoy với model là Revolution Signature DC4 nha quý vị. DC4 nếu như có chữ T nữa, nó dòng này có chữ T nữa thì dòng loa cây, còn cái này là không có chữ T nên là dòng Bushnell nha quý vị. Dòng loa này rất là cao cấp, thiết kế rất là sang nha, nhỏ nhỏ vậy thôi chứ cái giá tiền của nó lúc xuất xưởng không hề nhỏ một tí nào quý vị. Bây giờ Bi quay cảnh cái đôi loa này cho quý vị xem, rất là đẹp luôn. Và cái màu này là màu espresso quý vị, màu gỗ sồi nhẹ quý vị. Cái model này là có cái màu này nha quý vị. Cái dòng DC6 đèn cao hơn thì nó cũng có cái màu này, nhỏ thôi nhưng mà chất âm cực kỳ ấn tượng quý vị. Nó cũng thiết kế dạng loa đồng trục nha, loa bass nè, gân này gân cao sâu. Bây giờ để mình đo cái kích thước này quý vị, có một đôi nha quý vị, một đôi cái lưới đó nè quý vị. Trên cái lưới là nó có cái tem kim loại Tannoy, in cái chữ Tannoy lên đây nha. Đây cái lưới hít 500 khung kim loại. Những cái dòng lưới hít 500 này thì những cái đời loa về sau thì nó sẽ thiết kế kiểu như thế này nha quý vị. Dòng này hình như cũng vẫn còn đang bán mới trên thị trường quý vị, một số nơi vẫn còn hàng mới nha. Nhưng mà hàng của Bi ngày hôm nay thì hàng đã qua sử dụng rồi, nhưng mà rất là đẹp. Thùng của nó là thùng gỗ lạng nè, nó thiết kế cái kiểu hình oval bầu và nhỏ lằn về phía sau nha quý vị. Hai lưới còn đầy đủ nha. Và trên cái lỗ thông hơi cái phần này nó cũng làm cái kim loại và nó cũng có in cái chữ Tannoy trên đây nha. Rất là đẹp luôn, cực kỳ đẹp quý vị. Thùng gỗ lạc nên là cặp loa này nó nặng nhưng nó không có nhẹ quý vị. Nó nhỏ nhưng mà nó nặng. Bây giờ Bi đo cái loa này thì nó bao nhiêu nha. Đo tràn ra ngoài này thì nó lên tới 13 nè quý vị. Này, gân cao su còn nguyên nha. Và quý vị nhìn vào trong là nó thiết kế loa đồng trục đặc trưng của hãng Tannoy. Và dòng này nó được sản xuất tại UK nha quý vị. UK nha. Bây giờ Bi quay quý vị, này là gỗ sồi nhẹ espresso nè, giống như một loại thức uống nha. Đây quý vị nhìn cái văn của nó rất là đẹp luôn. Chắc âm tí nữa Bi thử quý vị nhìn nha ha. Bi quay xong rồi Bi bán mức giá nha. Công suất của dòng này là 100W trên một thùng, độ nhạy là 87 dB. Nó cũng thiết kế kiểu Bi quay. Đây quý vị, đây cái này là toàn bộ là kim loại, cái màu này là kim loại hết nha quý vị. Đây cũng có chữ Tannoy đây. Và ở dưới này là nó có để chữ Revolution Signature nè quý vị. Này, đi quay hết lại hai bên quý vị nhìn ha. Rất là đẹp nha. Bây giờ Bi có một cái con tem ở dưới bíp này nữa. Cái đợt trước Bi bán cái dòng loa cây này thì nó cũng có một con tem dưới đây nha. Nào quý vị, nó để Design and Any Gear United Kingdom được quý vị. Đây quý vị thấy không, cái tên của nó nha, RUK được quý vị, Made in RUK nha. Cái chữ Made in, cái tem như này là có cái tem bằng giấy nên là lâu ngày chúng ta để ở dưới đít là nó hay bị mờ đây. Rồi Bi lật cái loa bên đây cho quý vị xem luôn. Nhìn màu này là nó không quá sáng và nó cũng không quá cổ quý vị. Cái tem bên này có vẻ bớt ấy hơn nè. Đây quý vị, Made in RUK nó nằm dưới cái con số này nha. Đây, rất là đẹp luôn. Và ngày hôm nay là có một cặp. Bây giờ Bi đo nè quý vị. Nó thiết kế nó cũng hơi giống cái dòng Yamo 590 quý vị nhờ. Nó bầu ra đây, bóp vậy ha. Giờ Bi đo coi. Chiều cao là 27 nha, 27 chiều cao. Chiều sâu là 18 và chiều ngang là 17 nha quý vị.
bao riêng tuyệt đối cho quý vị. Bao riêng tuyệt đối nha, có một cặp thôi. Và mức giá Bi bán cặp này là 7.500.000. Cặp loa rất là đẹp luôn quý vị. Thùng gỗ của nó là thép gỗ lạc, rất là dày, rất là nặng nha. Quý vị nhìn nó nhỏ, nó không lớn mà rất là nặng, cực kỳ nặng. 7.500.000. Bây giờ Bi test nhạc, và trước khi Bi test nhạc, Bi giới thiệu quý vị cái dây loa này nè. Cái dây này đến từ hãng Jamis nha. 1.200.000 nha quý vị. 1.200.000 một bộ. Mỗi bộ như vậy là nó dài 5m, một bộ 2,5m, tơ mini tờ 3. Rồi bây giờ Bi test nhạc, và số điện thoại của Bi là 0907 386 304. Có một cặp một màu này thôi nha quý vị ơi. Paris 1956, number 9, Rue Gillecourt. Word is out and everybody's beating on the door. Madame Rachou will let you in. Just smile and ring the bell. Welcome to Nirvana at the Beat Hotel. The sweet smell of Pernod, a Gauloise cigarette. It's a cosmic congregation, but you ain't seen nothing yet. It's an open invitation, an existential clientele, all looking for Nirvana at the Beat Hotel. They looked for it in New York City, in San Francisco Bay. They looked for it in bebop jazz, and it blew them all away. They tried out every avenue and then said, what the hell, we'll look for it in Paris at the Beat Hotel. Burroughs came up from Tangiers, Ginsberg from New York, Kerouac came up from Italy and slept out in the park. Gregory Corso came and went, and where he's at no one can tell. He's still looking for Nirvana at the Beat Hotel. Take me to your leader, take me to the man. Someone has got the answer, someone's got the perfect plan. If you're lurking in the alleys, if you're lurking in the bars, you'll find us in the gutter, looking at the stars. This ragged band of poets, Christians, Buddhists, Jews, a new beat generation searching for the muse. Some found it in the arms of a mystic mademoiselle looking for Nirvana at the Beat Hotel. The rooms count up to 41, but you can sleep out in the hall. For a few centimes you can get a drink and write your poems on the wall. And the marijuana mixes with the Turkish toilet smell. It's all part of Nirvana at the Beat Hotel. Alex Campbell strums an old guitar someone picked up in Spain. Ginsberg's howling poetry and Kerouac's drunk again. The rent is overdue, there must be something they can sell. Maybe they can sell Nirvana at the Beat Hotel. Someone's taking photographs, Janine takes off her clothes. Marlene's meditating and concentrating on her toes. Jasmine hides in room 16 and curls up in her shell. She's communing with Nirvana at the Beat Hotel. Take me to your leader, take me to the man.
Someone has got the answer, someone's got the perfect plan. If you're looking in the alleys, if you're lurking in the bars, you'll find us in the gutter, lurking in the stars. They did it for the journey, and not for getting there. Fame is in a whisper when you pay the taxi fare. It's just this side of heaven and a long, long way from hell. It's somewhere in Nirvana at the Bean Hotel. Nothing lasts forever, and forever's in a rhyme. It's a Buddha-like connection, and everybody has their time. If you want to drink the water, you've got to dig into the well. And maybe then you'll find Nirvana at the Bead Hotel. It was over by 1963 and everyone had gone. But they'd opened up the road and the revolution was getting won. And when the poems were painted over and they rang the final bell, it was goodbye to Nirvana at the Bead Hotel. The myth is stronger than the truth, and the truth can sometimes lie. To see it all for what it was, you need an uncorrupted eye. Was the journey worth it? Only time would tell. Still looking for Nirvana at the Bead Hotel. Take me to your leader, take me to the man. Someone has got the answer, someone's got the perfect plan. If you're lurking in the alleys, if you're lurking in the bars, you'll find us in the gutter, lurking at the stars. Lurking at the stars. We're looking at the stars. Chiều nào bơ vơ trên cát, nhìn em đang ngây thơ xõa tóc hững hờ. Ngày lại ngày tôi hay ra đó tìm kiếm, chỉ có mỗi riêng người. Những dốc đá em hay đi qua thì tôi đây đi ra chờ sẵn lâu rồi. Bóng sáng đó tôi hay theo sau, chiều nay sao bóng bỏ đi rồi. Giờ một mình lang thang trên cát, lòng tôi như đang nghe biến khóc âm thầm. Rồi tình này như bao cơn sóng, ngày tháng sông đen không bên bờ. Những phiến đá trăm năm yêu ai, chờ ai cho hôm nay trời đất hao mòn. Đến những dấu chân hôm nào em đi, chiều nay dấu đã phai rồi. Cho tôi xin cơn sóng trí dô bờ, đừng quay ra khơi cho tình phai bờ vờ. Cho tôi xin cơn gió hãy dù hơi, đại dương trong tim tôi đừng khóc. Cho tôi xin em vẫn đứng bên đời, để cho con tim tôi còn mãi chơi vơi. Cho tôi xin em tóc xóa trong chiều, biển xanh muôn đời đẹp mãi. À, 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 à.
một mình lang thang trên cát, lòng tôi như đang nghe biến khóc âm thầm. Dồn tình này như bao cơn sóng, ngày tháng sông đen khóc bên bờ. Những phiên đá trăm năm yêu anh, chờ anh cho hôm nay trời đất hao mòn. Đến những dấu chân hôm nào em đi, chiều nay dấu đã phai rồi. Cho tôi xin cơn sóng trí sâu bờ, đừng quay ra khơi cho tình phai bờ vờ. Cho tôi xin cơn gió hãy dù hơi, đại dương trong tim tôi đừng khóc. Cho tôi xin em vẫn đứng bên đời, để cho con tim tôi còn mãi chơi vơi. Cho tôi xin em tóc xóa trong chiều, biển xanh muôn đời đẹp mãi. Một chiều nào bơ vơ trên cát, nhìn em đang ngây thơ xõa tóc hững hờ. Ngày lại ngày tôi hay xa đó, tìm kiếm chỉ có mỗi riêng người. Những dốc đá em hay đi qua, thì tôi đây đi ra chờ sẵn lâu rồi. Bóng dáng đó tôi hay theo sau, chiều nay sao bóng bỏ đi rồi. Bóng dáng đó tôi hay theo sau, chiều nay sao bóng bỏ đi rồi. Bóng dáng đó tôi hay theo sau, chiều nay sao bóng bỏ đi rồi.